Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh đúc mặn nha, hay còn gọi là bánh mặn nước cốt dừa kiểu miền Tây nè. Bánh thì có độ mềm mềm dai dai, hòa cùng với cái vị béo ngậy từ nước cốt dừa. Mình ăn cùng với nước mắm chua ngọt nữa đó. Nó đậm đà mà nó ngon lắm, ăn no bụng luôn mà không hề thấy ngán á. Dễ làm thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đây 250g bột gạo ha. Thì có loại nào các bạn dùng loại đó. Bên đây là 50g bột năng hay còn gọi là bột mì tinh á. Thêm chút xíu muối nè. Và mình dùng là 900ml nước cốt dừa nha. Mình cho vào trong chảo khoảng 2 muỗng cà phê bột gạo. Thêm vào đây 400ml nước. Thì cái nước dừa nãy mình lấy cái phân nửa đi. Cái khuấy cho phần bột này nó tan rồi mình để qua một bên. Tiếp theo cái phần bột gạo còn lại mình cho vào trong thau nè. Rồi cái mình cho bột năng vô luôn ha. Thêm muối để bánh nó đậm đà hơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho cái lượng nước cốt dừa còn lại. Mình cho vô hết luôn để mình khuấy bột. Hòa tan cái phần bột này nha. Rồi cái mình có thời gian mình để cho nó nghỉ. Bột mà nó nghỉ tốt thì bánh của mình nó nở mềm ngon. Còn làm gấp quá thì nó không được ngon ha. Rồi cứ để yên vậy 15 phút. Trong thời gian chờ bột thì mình có chuẩn bị nửa cái củ sắn nè, cắt lát mỏng mỏng ra. Bên đây là một gốc cà rốt, mình cũng cắt lát mỏng xong rồi cắt hạt lựu lại. Rồi mình cắt xong rồi mình để riêng qua bên ha. Khoảng nửa cái cà rốt nhỏ nhỏ, bên đây là nửa cái củ sắn dừa thôi. Tiếp theo là mình có 200g thịt nạc vai heo mình xay ra. Một muỗng canh tôm khô ngâm nước cho nở mềm. Hành lá mình cắt nhỏ nhỏ một chút nữa mình cho vào trong nhân. Phần bột để nghỉ 15 phút. Bây giờ bắt lên trên bếp, các bạn để lửa nhỏ rồi cái mình khuấy đều. Bước này là mình lấy trùng cái phần bột này để giúp cho bánh của mình nó dai ngon và nó có độ mềm nữa. Khuấy từ từ cho bột nó đặc lại. Mình làm vậy bột nó đặc mà nó không có bị lợn cợn nè. Rồi vậy là được rồi ha. Phần nước mình cho cũng nhiều nên làm dễ lắm. Rồi tắt bếp nha. Quay trở lại thau bột khuấy đều lên. Xong rồi các bạn sẽ cho hết cái phần bột hồi nãy mình lấy trùng nè, mình cho vào trong thau. Mình làm theo cái bí quyết này thì mình thấy bột của mình hấp nó không có bị lắng ở dưới đáy khuôn nè. Và cho cái phần bột mình đã lấy trùng vậy bột của mình bánh để cả ngày luôn vẫn mềm ngon, không có bị khô cứng. Khuấy đều lên. Cái lớp bột mà nó nóng nó sẽ giúp cho cái lớp bột nguội nó hòa đều với nhau. Rồi bột của mình vậy là được rồi ha. Bây giờ đi rây lại. Mình lọc lại, mình bỏ đi những cái lợn cợn nhiều khi trong bột nó cũng hơi dơ. Lọc lại vậy thì cái bánh nó mịn. Lấy hết cái phần bột luôn nha. Rồi cái phần lợn cợn này mình bỏ đi. Mình dùng cái khuôn này là khuôn 22 quét sơn lớp dầu ăn. Rồi cái hấp cho khuôn nóng lên và hấp nước sôi. Khi nước sôi rồi khuôn nóng. Với cái lượng bột này thì mình sẽ chia ra làm 3 lần để hấp. Là mình làm cái bánh này 3 lớp ha. Hấp bánh bằng lớp thì nó nhanh chín. Và cái bánh cắt ra nó cũng ngon nữa. Rồi các bạn đậy lại, mình hấp lửa lớn 5 phút. Sau 5 phút là được rồi ha. Rồi cái mở nắp ra các bạn thêm lớp thứ hai. Rồi cái lớp thứ hai này mình cũng đậy nắp lại. Rồi mình hấp tiếp 5 phút nữa là được. Đây là lớp cuối cùng nè. Các bạn cho vào hết luôn ha. Nếu mà thích cái khuôn bánh của mình nó dày hơn thì mình dùng khuôn 20 là vừa. Rồi cũng đậy nắp lại. Các bạn sẽ hấp cái lớp cuối cùng này 15 phút cho bánh nó chín hẳn. Bây giờ thì mình đi xào nhân nha. Mình cho vào đây nửa cái củ hành tây sắc hạt lựu, xào cho nó nóng thơm lên. Tiếp theo là cho thịt vô mình xào. Cho thịt vô thì các bạn xào ở lửa lớn để giúp cho thịt của mình nó thơm và nó săn tơi rời ra. Khi thịt nó săn thơm thì mình cho tiếp cà rốt và củ sắn hồi nãy mình sắc hạt lựu vô. Cái bước xào nhân này nó không có khó. Mình chỉ cần nhớ trình tự rồi cái mình cho vào mình xào thôi. Khi mà cho củ sắn vô thì các bạn để mức lửa trung bình để cho củ nó chín từ từ Mình nêm vào trong này muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm,
Thêm muỗng canh dầu hào nữa nha. Rồi đảo đều lên cho gia vị nó thấm vào trong nhân. Thì phần nhân của mình nó sẽ đậm đà và nó khô ráo á. Xào khoảng 5 phút thì các bạn cho tôm khô vô ha. Tôm khô này nó chín sẵn á, mình ngâm nước cho nó nở mềm xong rồi các bạn cho vào mình xào cho nó thơm là được à. Khi mà mình thấy phần củ này nó chín thì mình hãy lấy hành lá mình cho vô. Nếu mà các bạn thích ăn nó giòn thì mình xào ít, còn thích ăn nó mềm thì xào nhiều một chút ha. Cho tiêu vô nữa là được rồi. Mình đảo đều lên cho tiêu nó thấm đều vào trong nhân nữa, rồi mình tắt bếp mình để qua một bên. Quay trở lại cái khuôn bánh hấp nè, mình hấp đủ 15 phút. Bây giờ bánh nó chín rồi nha, tại mình làm cái khuôn mỏng á, nên bánh nhanh chín lắm. Mình lấy bánh ra rồi cái mình ngâm vào trong cái thau nước lạnh á, cho nó nhanh nguội. Khi bánh nguội á, thì nó dai và nó tăng cái độ béo nước cốt dừa lên. Và mình lấy ra khỏi khuôn nó cũng dễ nữa. Và nếu như các bạn làm ở nhà ăn á, thì khỏi cần lấy ra khỏi khuôn. Mà mình để trong cái khuôn rồi cái mình lấy cái dầu khí á, mình sắc từ từ mình ăn nè. Bóng lưỡng luôn, tróc lóc. Vì trong bột có nước cốt dừa béo á. Còn đây là phần tôm khô nè, hồi nãy mình có xay ra cái mình xào thơm lên, làm cái tôm cháy á. Nhìn hấp dẫn ha, khuôn bánh trắng tinh luôn. Nước mắm á, thì mình pha tỷ lệ 1 muỗng nước mắm, 1 muỗng đường, 3 muỗng nước sôi và thêm chanh, tỏi, ớt băm tùy ý à. Bánh mình đã làm xong, để nguội thì mình thấy khuôn bánh nó trắng tinh và nó bóng lưỡng luôn. Bánh đúc mặn á, chính là phải có nước cốt dừa. Còn như cái bánh đúc nóng á, thì mình không cần nước cốt dừa. Bánh mặn kiểu miền Tây này ha. Thường thì trong các món bánh của miền Tây á, là phải có nước cốt dừa. Nó tăng cái độ béo. Rồi cái bánh của mình nó cũng hấp dẫn hơn nữa. Mình xắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn vậy đó. Rồi cho nhân lên trên nha. Mình ăn kèm chút xíu dưa leo sắc nhỏ. Bánh này thì các bạn có thể ăn không cùng với nước mắm cũng ngon nha. Cho thêm chút xíu dưa leo thì nó giòn giòn, ăn nó cũng đậm vị hơn. Rồi bây giờ mình sẽ lấy ra dĩa nè. Khi ăn thì các bạn cho vào trong dĩa, rồi cái mình cho thêm dưa leo, múc nhân lên trên. Chan vào nước mắm chua chua cay cay ngọt ngọt nè. Nước mắm thì các bạn pha cái loại nước mắm nhạt thôi, nó sẽ đậm đà hơn. Còn các bạn pha cái nước mắm mà nó đậm vị quá thì nó hơi bị mặn ha. Ăn cái bánh này nó không ngon đâu, nó phải ngọt ngọt mới ngon. Bột thì dai dai mềm mềm nè, béo ngậy nước cốt dừa luôn. Phần nhân mình nêm nó cũng đậm đà, ăn vào nó ngọt, củ sắn nó cũng thơm nữa. Bánh mặn, một món bánh dân dã mà ăn cực kỳ thu hút luôn. Vừa ngon miệng vừa no bụng, ai cũng có thể làm ai cũng có thể làm thưởng thức ngay tại nhà, hoặc là mình áp dụng công thức này để làm bán luôn ha. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.